Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái công thức làm bánh ít kiểu miền Tây. Hôm nay mình làm đặc biệt là cái nhân mặn, nhân thịt thì mình ăn nó sẽ không có ngán. Và cái bột làm để 3 ngày bánh vẫn dẻo mềm, ngon và dễ. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình có 200g thịt nạc vai heo, xay ra trước. Bên đây là mình có nấm mèo và nấm đông cô, hai loại thì mình ngâm nước cho nó nở mềm trước luôn ha. 50g đậu xanh đã nấu chín sẵn thì ra khoảng 1 chén vậy nè. Một cái củ sắn này khoảng 300g, gọt sạch vỏ rửa sạch, và một ít hành ngò nữa, hành tím và tỏi chút nữa mình băm ra. Sắc hành lá và ngò rí trước một cái cho nó nhỏ nhỏ vậy nè. Xong rồi cái mình để qua một bên, cái mình đi làm tới cái phần hành tím và tỏi, cũng băm sơ sơ ra. Hành tím thì mình dùng củ vừa vừa vậy nè, nếu mà củ nhỏ thì các bạn dùng 2 củ ha, cùng với vài cái tép tỏi nữa. Củ sắn này có thể xắt hạt lựu nhỏ nhỏ cho nó đều, còn ở đây thì mình xắt hơi lớn, cho vào trong cối xay cho nó nhanh nè. Mình dùng cái cối xay này là cái cối mini đa năng, các bạn có thể tìm mua ở trong kênh của mình nha. Bấm vào kênh rồi cái bấm vào cái chữ chuyển đến cửa hàng, các bạn sẽ xem được nhiều sản phẩm và lựa chọn. Xay xong rồi mình xay luôn cái phần nấm luôn, hành tím và tỏi băm sẵn ra. Các bạn sẽ cho dầu vào chảo, rồi mình cho tiếp hành tím và tỏi vô, xào cho phần hành tỏi này nó dậy mùi lên. Tiếp theo là mình cho hết cái phần thịt vô mình xào. Xào với lửa lớn nha, cho thịt nó không có bị ra nước nó săn và nó tơi rời. Cái bước xào này giúp cho nhân nó thơm nè. Rồi lấy cái củ sắn mình cũng cho vào xào luôn. Thịt nó vừa săn các bạn cho tiếp củ sắn vô được rồi. Củ sắn này mình xay nó nhuyễn mịn thì khi mà mình làm nhân cái nhân nó quyện đều, nó không có bị xảm Rồi bây giờ tiếp theo là mình lấy cái phần nấm mình cho vô nè. Nấm mèo và nấm hương luôn, mình dùng 2 loại cho nó giòn và nó thơm. Bánh ít nhân mặn, một món bánh quen thuộc mà ăn nó không ngán. Đậu xanh cũng cho vô luôn. Có đậu xanh vô thì phần nhân nó sẽ dẻo và nó kết dính tốt hơn, nó bùi bùi ăn ngon nha. Nêm thì mình cho muỗng cà phê hạt nêm, nửa muỗng cà phê muối, muỗng canh đường, chút xíu bột ngọt, không ăn thì bỏ qua, cùng với tiêu xay. Rồi cũng đảo đều lên. Cái phần gia vị này thì các bạn xào mình nếm thử cho nó có cái vị mặn mặn ngọt ngọt vừa ăn vậy đó, thì cái bánh của mình nó sẽ ngon nè. Xào cho nó hơi khô ráo một chút là được rồi. Rồi cái cho tiếp hành và ngò vào sau cùng. Rồi tắt bếp luôn ha, mình để qua một bên cho nhân nó nguội. Mình có ở đây 2 củ khoai lang màu vàng, khoai lang Nhật các bạn hấp chín, sau đó thì mình tán ra. Cái khoai lang này thì mình cho vào trong bột, nó sẽ tạo cái độ ngọt và cái độ mềm dẻo cho bột Hoặc là các bạn làm cái khoai màu trắng cũng được luôn. Hôm nay thì mình dùng cái gói bột nếp Thái này, mình thấy bánh nó sẽ dẻo ngon. Rồi sẽ cắt hết ha. Cái gói bột này là 500g nè, mình dùng hết gói luôn. Cùng với 2 củ khoai lang vừa vừa, cho hết vào thau. Mình thêm vào trong đây nửa muỗng cà phê muối. Rồi các bạn cho hết phần khoai lang vô nè. Khoai lang thì mình thấy tinh bột nó nhiều hơn, còn ngoài ra thì các bạn dùng khoai tây cũng ngon luôn nha. Mình bóp sơ một cái cho nó quyện đều khoai. Mình sẽ cho vào trong đây khoảng 400 cho đến 500ml nước nóng. Nước nóng thì các bạn nấu cho nó sôi rồi mình để cho nó bay hơi bớt một chút. Các bạn trộn vào trong bột thì giúp cho bột nếp nó dẻo và nó không có bị chảy, nhưng mà không có cần dùng nước sôi. Cái bột này thì nó cũng dễ lắm, các bạn dùng nước lạnh cũng được nữa. Mình có trộn với khoai
Thêm vào 2 muỗng canh dầu ăn. Trộn sơ cái cho nó nguội bớt á, rồi cái mình dùng tay mình nhồi nha, cho khối bột nó dẻo và nó quyện lại. Cái này á, nó mềm, dễ nhồi lắm. Nếu mà nó có hơi nhão á, thì mình thêm chút bột khô. Còn nếu có khô, thêm chút nước nóng nữa. Mình dùng lá chuối xiêm ha. Lá này thì mình đã trụng sơ với nước nóng. Rồi á, mình lau cho nó sạch lại 2 mặt lá. Một miếng ở bên ngoài gấp đôi cái miếng ở bên trong. Nhồi sơ bột lại, thoa dầu ăn vào trong tay. Rồi bây giờ mình sẽ lấy cái cục bột, đè cho nó dẹp. Các bạn múc nhân vô, tùy theo cái bánh lớn hay nhỏ nha. Nhớ là cái bột á, nó sẽ gấp đôi nhân, là bao phủ nó vừa luôn. Cái bánh mình ra nó không có ngán nữa. Cho qua bên cái miếng lá. Các bạn cũng có thể làm một lần vậy nè. Nhớ là quét sơn lớp dầu với miếng lá nó không có bị dính. Rồi bây giờ mình sẽ gói nha. Cái mặt ở bên trong á, các bạn quét dầu lên. Để khi bánh nó chín không có dính, chứ không thôi là nó dính lá dữ lắm á. Quấn nó lại. Rồi trước khi mà lấy cái viên bột, các bạn cũng thấm sơ qua dầu. Mình lăn lăn nó vậy nè. Rồi túm đều 4 cái góc cho nó đừng có bị chảy bột ra. Rồi để lên cái miếng lá là mình gói thôi. Đây là cái cách quen thuộc nhất, dễ gói. Cách này á, là nhà mình hay áp dụng nè. Túm đều lại cho nó có cái mỏ nhọn ở trên á, thì ra cái bánh ít nó sẽ xinh xắn và nó đẹp. Mình đã gói xong hết rồi nè. Những cái bánh cũng lớn. Còn nếu mà các bạn gói nhỏ thì khoảng 20 cái á. Gói lớn thì từ 15 cho đến 20 cái á, tùy theo cái kích cỡ à. Mình gói xong thì bây giờ mình chuẩn bị mình đem đi hấp nha. Các bạn bắt sẵn nồi nước đi cho nó sôi. Chất vô á, thì mình nhớ để cho nó nằm. Thì khi bánh nó chín á, nó sẽ có cái chớp nhọn. Còn các bạn dựng đứng á, thì nó không có chớp nhọn. Và nhớ chừa cái cho nó bốc cái hơi nước lên. Thì nó mới chín đều. Chứ không thôi các bạn chất đều quá mà nó không có hơi nước bốc lên để lâu chín. Mình sẽ hấp 25 phút với lửa vừa. Đủ thời gian thì mình tắt bếp luôn ha. Rồi bây giờ sẽ mở nắp ra. Nước sôi sẵn. Còn nếu mà nước mà không sôi thì các bạn phải hấp 35 phút nó mới chín á. Bánh chín thì mình xấp nó ra rồi cái chờ cho nó nguội bớt, ăn nó mới ngon. Bánh ít nào cũng vậy luôn. Các bạn làm thì mình chờ cho nó hơi nguội một chút, bột nó sẽ dẻo ngon. Đối với nhân mặn hay là nhân ngọt gì cũng vậy hết á. Cái cách làm mà mình pha thêm khoai lang vậy nè, vô trong bột. Thì mình thấy bột của mình nó dẻo mềm mà mình không có cần phải dùng cái bột nếp mà mình tự xay ra. Còn làm cái bột nếp xay thì nó mềm mà nó hơi mất công á. Bánh nó dẻo ngon và nó có cái chớp nhìn rất là hấp dẫn luôn ha. Bánh ít nhưng mặn, ăn cái bánh này là nó không có ngán đâu. Nó mặn mặn ngọt ngọt nè. Có thịt, có rau củ. Ở trong bột thì có thêm khoai lang đã có cái vị ngọt. Mình cho thêm chút muối để cái vỏ bột nó đậm đà hơn. Đó, bánh rất là dẻo luôn á. Phần nhân và phần bột cũng đều nhau nên là ăn nó cũng vừa. Còn các bạn làm bột nhiều là nó dễ ngán lắm á. Và ngoài cái cách ăn không, bình thường vậy, mình có thể tháo ra các bạn cho thêm rau. Rồi cái chan nước mắm chua ngọt lên, ăn nó cũng ngon dữ lắm luôn á. No bụng nữa. Bánh này nếu mà các bạn làm nhiều á, thì mình cứ để yên ở trong lá nha. Ăn 2-3 ngày luôn, vẫn mềm ngon chứ nó không có bị cứng. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình nha. Và mời các bạn bấm vào trong kênh, vào trong cửa hàng và mua thêm sản phẩm ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.